Với thiên nhiên trù phú, đồng bằng sông Cửu Long là vùng kinh tế trọng điểm của cả nước về lúa gạo, thủy sản và trái cây. Nông nghiệp là sinh kế chính của người dân trong vùng. Những năm gần đây, các hình thái cực đoan về thời tiết, khí hậu cùng sự thay đổi chế độ dòng chảy sông ngòi khiến nguồn nước trong vùng có những biến động bất thường. Tình trạng thiếu nước và xâm nhập mặn xuất hiện thường xuyên và trầm trọng hơn. Anh Thạch Chanh Đa đến từ Sóc Trăng, người đã gắn bó cả cuộc đời với miền sông nước. Cũng như bao người dân nơi đây, mỗi năm khi mùa khô đến, anh Đa lại canh cánh nỗi lo bảo vệ ruộng vườn, cây trái trước hạn mặn. Gia đình tôi có 6 người, sinh kế là sản xuất lúa với là trồng cây ăn trái. Nhưng các cái loại cây mà nó cũng ngắn ngày. Chừng 10 năm về trước, mình canh tác cũng thuận lợi, năng suất cũng cao. 1.000 mét vuông của đất ruộng thì mình sản xuất được ở khoảng là 700 kg lúa. Từ 10 năm trở về đây là cũng như là do ảnh hưởng xâm nhập mặn sâu vào nội đồng, rồi gây ảnh hưởng cũng rất lớn, thất thoát nhiều. Sản xuất lúa thì chưa được năng suất cao về mấy. Ví dụ cụ thể luôn, vào năm 2016 và năm 2017 thì là gây ảnh hưởng thất thoát rất cao. Sản lượng lúa chỉ còn có 350 kg trên 1.000 mét vuông thôi. Nước là tài nguyên trung tâm trong sản xuất nông nghiệp. Tuy nhiên, các cơ quan địa phương vẫn còn nhiều trăn trở trong việc thu thập và cung cấp thông tin, dữ liệu nguồn nước kịp thời và chính xác đến người dân. Chất lượng nước ảnh hưởng rất cao đối với nguồn sinh hoạt gia đình. Thứ hai nữa cũng là ảnh hưởng cao đối với sản xuất là trồng lúa và cây ăn trái. Mình muốn nhận biết đó là chưa mình đo bằng thủ công. Mình đo như vậy đó thì không có chính xác. Chính quyền cũng có lập một cái tổ là một cái tổ theo đo đạc theo chiều cường nước. Đó là một cái tổ đó khi mà họ đi đo đạc các cái cống và các sông, họ mới lên ủy ban mới là thông báo về cho địa bàn. Thường là cán bộ đi đo xong rồi làm bằng thủ công mà. Về phải trình tự này nọ kia mới báo cáo với mình, thì cũng mất một ngày cũng ít lắm, cũng cỡ 12 tiếng đồng hồ. 12 tiếng thì nếu mà chậm trễ thì mình ảnh hưởng rất là cao. Khi mà nông dân họ không biết thì họ không biết là cái mực nước đó lên 2/1000, 3/1000. Họ xách may ra họ bơm nước lên đi vô đồng ruộng thì dĩ nhiên sẽ ảnh hưởng đến là sản xuất. Năm 2022, dự án thích ứng với biến đổi khí hậu vùng đồng bằng sông Cửu Long do chính phủ Đức, Thụy Sĩ và Việt Nam tài trợ đã phối hợp với tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng xây dựng hệ thống quan trắc nguồn nước tự động, cung cấp dữ liệu nguồn nước theo thời gian thực, giúp chính quyền và người dân ứng phó chủ động hơn. Hai mươi 21 trạm quan trắc tự động theo tiêu chuẩn châu Âu đã được lắp đặt tại các khu vực trọng điểm, giám sát 4 thông số chính là độ mặn, nhiệt độ, mực nước và độ pH. Các thông số được đo liên tục và truyền trực tiếp về hệ thống cơ sở dữ liệu và ứng dụng di động. Khi mà dùng app thì là trạm cung cấp thông tin như là đo độ mặn trong ngày. Ví dụ như độ mặn lên 2.4 thì chúng tôi sẽ thông báo cho bà con biết được bây giờ mặn đó phải lên. Trong khi đó lúa đang đồng rộ trổ thì mình sẽ ngăn được cái mặn đó vào cái thời điểm đó. Kết quả mùa màng vụ lúa năm nay thì nói chung ra là năm nay cái sản lượng lúa đạt rất là cao. Nếu mà mình tính là 1.000 mét vuông nó từ 800 đến 900 kg 1.000 mét vuông. Năm nay là sản lượng lúa rất cao đối với bà con. Tại do có cái tình hình chuẩn bị, rồi có cái máy đo để kịp thời ứng phó với cái hạn mặn. Người dân và các cơ quan địa phương có thể dễ dàng truy cập trực tuyến các dữ liệu quan trắc thông qua ứng dụng di động, trang web của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hay ứng dụng công dân điện tử của tỉnh. Hệ thống đã giúp các cơ quan quản lý nắm bắt được tình hình nguồn nước một cách đầy đủ, từ đó đưa ra những quyết định hay chỉ đạo chính xác và kịp thời nhằm bảo vệ gần 300.000 hectare đất nông nghiệp tại 3 tỉnh. Hệ thống quan trắc nguồn nước tự động
đã góp phần giúp người dân và chính quyền địa phương dùng bán đảo Cà Mau ứng phó chủ động hơn với xâm nhập mặn và những biến động nguồn nước. Với những thành công bước đầu, hệ thống được người dân cùng chính quyền địa phương đánh giá cao và sẽ được nghiên cứu để tiếp tục triển khai tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.